Em biết rồi thở. Từ bên nào bên nào hả? Thật mà quay clip thật. Tí lên YouTube đi. Oh shit. Vai trưởng. Reloading. Thật tình là bắn ghê thật. Bắn gà em ghê. Đục đẳng cấp. Có những phát gọi là đẳng cấp, nhưng mà có những phát phải gọi là ngu nhất thế kỷ. Không tên IS. Thua thảm hại rồi. Thất bại thảm hại đi chiến trường Nam Bắc rồi. Ủa pha đồ đẳng cấp ấy. Đẳng cấp ấy. Ra đây. Ra TV đi em quay. Chị đi, chị không tin, chị cứ thử đi xem. Nó mà dài em nói chị có 10 giờ mới ăn mà. Hôm xong là hồi sinh. What the fuck? Ngu thật. Thất bại thật rồi. Nát tem. Mình tem còn ngu hơn. À, không mang súng à? Đẹp dai không? Phong không hợp lệ luôn. Nhờn em. Thôi đừng chụp. Đẳng cấp. Á đù. Đẳng cấp. Ok à. Chị làm trò gì ấy? Thằng này vẫn chưa bị ăn kích à? Không mang súng vào chơi ngắm. Nhặt súng nghe.
Au. Đã thêm pha đồ cướp đẳng cấp. Ui mang quắm rồi. Ô vai à. Nhỏ thế nhở. Đi chơi về. Rebels win. Cả mấy cái kia nữa. Nhà anh. Ở nhà chị Hằng đi đâu? Đi làm ai rồi? Đi công việc đi cầm tất à? Ừ, cầm tất. Mẹ bảo cầm tất đi. Chuyện tiếp theo đây là Round start. điền 1.8 triệu tiền Việt Nam đồng. Có súng không cho chơi ra nó bảo nhá. Không sao. M200 đét cho nâng bắc này. Khỏe quá Mỹ. Nó điên à. Khỏi vĩnh viễn để bá đạo nhất rồi. Mình hay bắn flash này nó bảo khẩu này bắn một cây luôn. Không đúng này. Một này. Đấy, trở lại và lợi hại hồi xưa. Móc rồi. Móc rồi em. Đó đi. Á đù. Mẹ mày đi. Đấy. Chắc là đi bộ. Lại ngồi cười ấy. Oh shit. Ô, không ra đạn à? Ô kìa. Mất máu cách vô lý. Ngu người. Thế nên là để thằng này biết mình làm sao. Ô kìa. Rồi, đá thù. Ơ, thế mà không chết kìa.
Thế phải ở 15/5. Đấy, đẳng cấp hơn. Bù chết 7 kích luôn. Trời nó mất dậy, trời fit mạng của tem địch. Đây, lại thêm một pha fit mạng đến từ anh Hòa. Đẳng cấp phải thế. À. Móc rồi em này. Ra nhặt luôn cả phòng. Mày điên ở đang làm clip về khẩu này ra nhặt khẩu hồng. À thanh niên lầy. Nhặt súng này em này. Ê cù. Thằng kia tao dình cho mày bắn à? Chưa 2/9 này kìa. Đè đần. Rồi. Xin chào tất cả bạn. Vẽ trường